Kính thưa quý vị, sau một thời gian rất là lâu bận rộn và không có điều kiện để mà làm những video dành tặng quý vị, thì hôm nay Đức sắp xếp và xin gửi đến quý vị một cái chuyên đề khá là thú vị. Trên tay Đức đây thì chắc là mọi người nhìn quan sát thấy cũng đây là một cái trái dứa, ở ngoài Bắc kêu bằng trái dứa gai, ở trong Nam thì kêu bằng trái thơm hoặc là trái khóm. Thì chủ đề của Đức muốn chia sẻ ngày hôm nay đó là liên quan đến loại trái cây quen thuộc này. Thì căn nguyên nó bắt nguồn từ một trong những cái lý do đầu tiên, đó là bản thân Đức là người rất thích và thường xuyên chơi tennis, và rất thích cái lối đánh của tay vợt Roger Federer, tay vợt rất là thành công trong lịch sử ATP của giải quần vợt nhà nghề thế giới. Và đặc biệt trên mặt sân cỏ thì Roger Federer cực kỳ thành công với 8 giải chức vô địch giải Wimbledon. Giải Wimbledon là một trong những giải danh giá nhất trong hệ thống ATP Grand Slam. Và mỗi lần mà quan sát thấy cái cảnh mà Roger Federer nâng cúp vô địch đó, thì Đức quan sát thấy là trên cái đỉnh của cái cúp đó, nó có một cái họa tiết. Họa tiết này nó mới nhìn qua thì mình cứ tưởng nó là cái trái thông, nhưng mà sau nhiều lần quan sát để ý thấy thì nó không phải giống cái trái thông, mà nó giống cái trái này, giống trái dứa liền nhiều hơn. Và trong một lần ngày đưa sinh viên của Đức là bạn Lê Việt Bích Tuyền đi khảo sát những cái ngôi nhà cổ ở vùng Chợ Mới, những cái ngôi nhà mang dõi kiến trúc của Pháp, thì Đức cũng thấy là có rất nhiều ngôi nhà ở đây người ta điêu khắc những cái họa tiết của hình cái trái dứa này để mà người ta trang trí. Và sau này trong những cái dịp với tư cách là tour guide đưa các đoàn khách của mình đi tham quan, đặc biệt liên quan đến các ngôi nhà thờ của đạo Thiên Chúa Giáo, thì Đức cũng thấy là trong các ngôi nhà thờ cũng có rất nhiều các họa tiết liên quan đến loại trái cây này mang hình dáng của cái trái dứa này. Tổng hợp tất cả những căn nguyên đó thì thôi thúc Đức cần phải tìm hiểu xem là cái trái cây này nó có một cái ý nghĩa gì, nguồn gốc ra sao, mà tại sao người ta lại điêu khắc nhiều ở các công trình liên quan đến tôn giáo, đến đời sống, thậm chí là nó được gắn trên đỉnh cúp của một giải Grand Slam danh giá nhất trong hệ thống quần vợt của thế giới, một cái giải mà nó được tài trợ bởi Hoàng gia Anh, và nó tuân thủ bảo lưu rất nhiều các yếu tố văn hóa hoàng gia cũng như là truyền thống của nước Anh. Thì hôm nay chúng ta chia sẻ về chủ đề này nhé. Hy vọng sẽ đem đến cho quý vị rất nhiều điều thú vị. Và bởi vì cái chủ đề của chúng ta nó liên quan đến nhiều cái hình minh họa, cho nên là Đức xin phép được trình chiếu ở dạng PowerPoint. Và chúng ta bắt đầu đi vào chủ đề của mình nhé. Xin mời quý vị. Chúng ta sẽ bắt đầu với nội dung về ý nghĩa của quả dứa. Kính thưa quý vị, sau khi tìm hiểu thì Đức được biết đó là dứa nó không có nguồn gốc từ châu Á, không phải từ châu Phi và cũng không phải của châu Âu, mà nó đến từ châu Mỹ. Ở châu Mỹ thì người ta đã thuần hóa được cái loại trái cây này cách đây trên 3.000 năm về trước. Và loại trái cây này thì nó đóng vai trò rất là quan trọng trong đời sống cũng như là tôn giáo tâm linh của họ. Bởi vì đối với họ thì vị thần chủ về cuộc chiến có tên là Huitzilopochtli là một vị thần rất quan trọng, và lễ vật để dâng lên các buổi tế thần này chính là quả dứa. Trong ngôn ngữ bản địa của họ thì dứa được gọi là ananas, và nó có nghĩa là loài trái cây thơm ngon tuyệt vời. Và năm 1492 thì chúng ta biết là Columbus đã vô tình khám phá ra châu Mỹ, và hòn đảo mà nơi ông đặt chân đến đầu tiên nó có tên là Guadeloupe. Hòn đảo này nó nằm ở vịnh Caribe, là cái vị trí mà vòng tròn đỏ phía trên của quý vị thấy đây. Và khi mà đặt chân đến đây thì Columbus đã gặp được loại trái cây này. Ông ta rất là ấn tượng về hình dáng của nó giống như những quả thông, nó to và nó đẹp hơn thông, một loại trái cây linh thiêng đối với văn hóa châu Âu mà. Và khi nếm vào thì cái hương vị của loại trái cây này ngay lập tức đã gây một sự chấn động ngạc nhiên rất lớn đối với Columbus. Ông ta nghĩ rằng đây là một trái cây rất quý giá và cần phải đem về châu Âu.
Còn cái hình của vòng tròn đỏ phía dưới đây là vùng phía nam của Brazil và giáp ranh với Paraguay. Đây là quê hương ban đầu của cây dứa dại, và nơi đây người ta đã thuần hóa được cây dứa đầu tiên. Thì sau khi trở về Tây Ban Nha để diễn kiến vua Ferdinand đó, tiếc là những cái trái dứa này thì không còn trái nào có thể nguyên vẹn, tại vì nó đã thối hết. Thì đến năm 1493, Columbus quay lại châu Mỹ một lần nữa, và lần này đi trong vòng 3 năm. Đến năm 1496 thì việc ông ta quay trở lại Tây Ban Nha, đem rất nhiều các sản vật và những cái giá trị văn hóa của châu Mỹ về với châu Âu, thì đương nhiên không thể thiếu được những quả dứa. Và lần này ông ta thu gom được tổng cộng 14 quả dứa đem về. Tiếc là không còn trái nào nguyên vẹn, chỉ duy nhất một trái còn nguyên vẹn. Và trong hình của quý vị thấy đây, đó là cái hình phóng to của cái vị trí Columbus đã đặt chân đến đầu tiên năm 1492, đó là quả đảo Guadalupe nằm ở vịnh Caribe. Và phía trên đây là cái vòng tròn lớn, đây là cái đảo Haiti. Tại sao Đức lại đưa cái hình này vào? Tại vì cái hòn đảo này nó gắn với một cái hiệp ước rất là thú vị giữa vua Louis XV và vua Charles II của Tây Ban Nha. Chúng ta sẽ nói sau. Thì quay trở lại với câu chuyện của Columbus. Đến năm 1496, trong chuyến đi lần thứ hai và quay trở về Tây Ban Nha, thì ngài đã dâng lên vua Ferdinand một quả dứa còn duy nhất nguyên vẹn. Trong hình của quý vị đây là mô tả lại cái buổi diễn kiến đó. Tuy nhiên có một cái lỗi, đó là cái cảnh người thổ dân bê một cái rổ dứa như vậy là không đúng. Trên thực tế là chỉ còn một quả duy nhất còn nguyên vẹn thôi. Và sau khi mà vua Ferdinand thưởng thức cái loại trái cây này thì nhà vua rất là ấn tượng, và ngay lập tức thì gia sư của triều đình, đó là ngài Peter Marty, đã ghi lại cái cảm nhận của vua Ferdinand, chia sẻ với ông như sau: vị vua bất khả chiến bại nhất Ferdinand kể rằng ông đã ăn một loại trái cây khác thường được mang đến từ các quốc gia xa lạ. Về hình thức và màu sắc, nó giống như một quả thông được bao bọc bởi lớp vảy, và nó cũng cứng hơn quả dưa. Hương vị của nó vượt trội hơn tất cả các loại trái cây khác. Và đối với hương vị của quả này thì một trong những cái vị mà đặc phái viên của vua Ferdinand, đó là ngài Gonzalo Fernandez đó, thì ngài đã được cử đến vùng Panama để mà quản lý vùng này. Thì ngài cũng được chứng kiến cái quả dứa này, và ngài đã nói về hình dáng của quả dứa này như sau: nó là một loại trái cây đẹp nhất trong số các loại trái cây mà tôi đã từng thấy. Tôi cho rằng trên toàn thế giới này không có bất kỳ loại trái cây nào có vẻ ngoài tinh tế và đáng yêu như vậy. Vậy thì tại sao cái ngài Gonzalo Fernandez lại nói về cái cấu trúc và hình dáng của trái cây mà ca ngợi đấy, tất cả những cái mỹ từ như thế? Thì người ta mới khám phá ra là cái cấu trúc của cái mắt dứa đó, mắt của quả dứa đó, thì nó tuân thủ theo cái dãy số Fibonacci. Đây là một dãy số rất là huyền bí và nổi tiếng bởi nhà toán học Fibonacci. Ngài đã khám phá ra, và muốn tìm cái số tiếp theo thì sẽ bằng cách là cộng hai cái số phía trước lại. Và đây là một cái dãy số nó mô tả cái tỷ lệ và cấu trúc vàng, tỷ lệ vàng của thiên nhiên. Thì cái hình minh họa đây quý vị sẽ thấy được là cái hình vòng tròn đỏ phía trên với tay trái phía dưới của màn hình của quý vị. Đây bên tay phải đó là dãy số Fibonacci, rất là nổi tiếng liên quan đến tỷ lệ vàng của thiên nhiên. Và đây là hình xoắn ốc hay là những cái mắt bão vân vân, đều tuân thủ theo dãy số này. Ngoài ra thì người ta còn phát hiện ra là cái hình dáng của quả dứa, ngoài việc mà liên quan đến cái dãy số Fibonacci, thì nó còn liên quan đến quả thông, và đặc biệt là khi nhìn hình dáng cái trái dứa và cái chỏm lá dứa ở trên đầu, người ta liên tưởng đến khuôn mặt của một vị quân vương đang đội một chiếc vương miện rất uy nghi, nghiêm trang. Người ta nói bằng câu tiếng Anh bên cạnh đây: giống như dứa, hãy đứng thẳng, độ đầu đội vương miện và chứa đựng sự ngọt ngào từ bên trong dứa. Chính vì thế cho nên là trái dứa từ hình dáng, kích thước, hương vị, màu sắc ngay lập tức đã tạo ra một cái cơn sốt. Nó trở thành trái cây của các vị vua, nó trở thành một cuộc chạy đua cho các vị vua. Ai cũng muốn khát khao được sở hữu nó, được thưởng thức nó.
và nó tạo ra một cơn sốt thực sự chấn động trong giới hoàng gia châu Âu vào lúc đó. Từ vua Charles II của Anh cho đến vua Louis XIV, XV của Pháp, hay là vua Nga, hay là vua Tây Ban Nha, vân vân. Và trên hình của quý vị thấy đây thì đây là cái con tem bên tay phải màn hình quý vị, đó là những cái sản vật liên quan đến các giống trái cây mà Columbus đã đem về châu Âu. Chúng ta thấy khoai tây, có cà chua, có ngô hay là gọi là bắp, chuối, đương nhiên là dứa, vân vân. Và bên tay trái để đó là các giá trị về mặt văn hóa Columbus đã đem về. Và trong bức ảnh của quý vị đang thấy đây thì chúng ta thấy được là cái cảnh vua Louis XV đang chăm sóc và đùa giỡn với hoàng hậu của mình. Trên khay trái cây mà nhà vua đem vào cho hoàng hậu thưởng thức thì chúng ta quan sát thấy nó có hình dáng của một cái quả dứa đang nằm nghiêng. Tại sao họa sĩ hoàng gia lại vẽ một cái bức tranh mà có cái họa tiết này? Tại vì nó chứng minh được là cái cuộc sống xa hoa sang trọng của hoàng gia Pháp, đẳng cấp và quý phái. Tiếp theo thì đây là một cái bức tranh mà nó mô tả lại cái cảnh là vua Charles II của Anh vào năm 1675. Các nhà thực vật của hoàng gia Anh, đứng đầu là ngài Mr. Rose, ngài đã sau nhiều năm thử nghiệm thì ngài đã trồng thành công được quả dứa trong khu vườn của hoàng gia Anh. Và sự kiện này nó tạo ra một cái sự chấn động lớn trong giới quý tộc của châu Âu, tại vì đây là quốc gia hoàng gia đầu tiên trồng thành công dứa ở châu Âu, với khí hậu và thổ nhưỡng rất là lạnh, rất là khắc nghiệt, đối lập hoàn toàn với vùng nhiệt đới của châu Mỹ. Và sự kiện này nó cũng nâng tầm giá trị của hoàng gia Anh lên, sang trọng, giàu có và quyền lực, cũng như là giỏi giang về khoa học kỹ thuật. Vì thế cho nên là vua Charles II đã cho họa sĩ hoàng gia vẽ lại cái bức tranh và sự kiện này để mà ghi nhớ cái sự kiện trọng đại này. Và đây là cảnh phóng to của cảnh ngài Mr. Rose dâng cái quả dứa đầu tiên, và chỉ có một quả chín và còn nguyên vẹn thôi, dâng lên vua Charles II vào năm 1675. Và người ta tạo ra một cái làn sóng trong cái đời sống ẩm thực, ngoại giao cũng như là chính trị của châu Âu như vậy, cho nên là nó cuốn theo cả giới quý tộc cũng như là giới bình dân, cuốn theo cái giá trị của loại trái cây này. Một cái cơn sóng, một cái trào lưu rất là lớn, cuộc chạy đua mà nó đã mê hoặc toàn bộ dân châu Âu. Và đây là cái bức tranh mà dưới cái buổi tối của cái giới quý tộc người Anh, thì do nó đắt quá đi, vì cái chi phí vận chuyển từ châu Mỹ về nó tốn kém lắm. 100 quả thì may ra còn một vài quả còn nguyên vẹn thôi, cho nên là nó rất là đắt. Người ta không đủ tiền để mua những quả dứa, tại vì đã là cả một cái gia tài, cho nên là người ta có cái dịch vụ là cho thuê dứa. Người ta sẽ cho thuê đến khi nào mà quả dứa nó hư thối thì thôi. Và giá thuê của một quả dứa sau một cái bữa đêm, một đêm cũng rất là đắt. Cái thu nhập cả một năm trời của giới bình dân, người ta cũng không đủ tiền để thuê một quả dứa trong một ngày. Và đây là cái cảnh mà một cái bữa tiệc tối sang trọng, quả dứa ở vị trí rất là trang trọng đang được trưng ở giữa bàn, để chứng minh là chủ nhân của bữa tiệc này rất là giàu có và chịu chơi, rất là hiếu khách. Và chính vì thế cho nên là người ta đã mày mò tìm tòi để mà tìm ra cách trồng thành công dứa ở châu Âu, tại vì đó là một nguồn lợi nhuận hứa hẹn rất là lớn. Cho nên là mãi đến nếu mà tính mốc từ năm 1496 thì mãi đến năm 1658, một người làm vườn của Hà Lan có tên là Peter de la Cour đã tìm ra một cái phương pháp để trồng dứa thành công ở châu Âu. Đó là phương pháp hothouse, có nghĩa là nhà nóng, hay chúng ta còn gọi là nhà kính. Để phương pháp này thành công là người ta phải làm một cái ngôi nhà kín hết bằng kính, và người ta sẽ nung những viên sỏi nóng lên và chạy thông qua một cái ống dẫn khí bởi một cái nơi người ta sẽ đốt những cái lò hơi nóng lên, người ta phả vào trong đó và giữ cái hơi nóng đó ổn định trong nhiều tháng, nhiều năm, nhiều ngày. Và đương nhiên người ta phải tốn rất nhiều chi phí cho việc duy trì cái hơi nóng đó, cũng như là chăm sóc tỉ mỉ hàng ngày, hàng giờ cho cái cây dứa, một cái lượng chi phí nhân công rất lớn. Vì thế cho nên là
Tuy kỹ thuật trồng dứa đã thành công nhưng mà chẳng những không làm giảm giá thành dứa mà còn đẩy giá thành của quả dứa lên rất là cao, mà tỷ lệ trồng thành công cũng rất là hạn hữu. Sau đó thì kỹ thuật trồng dứa đã được truyền đến Anh, và chúng ta biết đó là năm 1675 thì là trồng thành công ở điện Buckingham, và tiếp theo đó là ở vùng Donegal vào năm 1719 và vùng Chelsea Fields Garden năm 1723. Đối với Pháp thì vị trí đầu tiên trồng dứa đó là cung điện Versailles, khu vườn của nhà vua Louis vào năm 1730, và đến năm 1733 thì quả dứa đầu tiên mới được trồng thành công ở vùng này. Còn đối với nước Nga thì trễ hơn nữa, đó là mãi đến cuối thế kỷ 18, tức là năm 1796 thì vị vua Catherine Đại Đế của nước Nga mới được thưởng thức quả dứa được trồng thành công đầu tiên trong khu vườn của hoàng gia Nga. Và đây là cái bức tranh mà nó phóng to cái hòn đảo có tên là hòn đảo Haiti bây giờ đó, quốc gia Haiti bây giờ đó. Thì tại sao Đức lại đưa cái sự kiện này vào? Tại vì chúng ta biết đó là năm 1690 đó thì vua Louis XIV của Pháp biết được là ở trên hòn đảo này người ta nghe nói là có rất nhiều dứa, cho nên là vua Louis XIV đã mua lại cái hòn đảo này từ vua Charles II của Tây Ban Nha với một cái giá trị rất là đắt. Hòn đảo thời kỳ điểm đó nó có tên là Hispaniola, và sau này đổi tên thành Saint Domingue, và hiện nay nó có tên là Haiti, một quốc gia ở vùng Caribe. Và sau khi mà mua thành công vào năm 1690 thì vua Louis XV đã cử đặc phái viên của mình là nhà thực vật hoàng gia tên là Charles Blumin. Charles Blumin đã đến đây khảo sát và rất vui mừng báo cho nhà vua biết là ở đây dứa rất là nhiều. Tuy nhiên vẫn không có cách nào để vận chuyển về nước Pháp được. Và đây là cái bức tranh được chụp lại từ bộ phim của Hollywood nói về tiểu sử của vua Louis XV. Và đây là cảnh các quý tộc Pháp, các công nương, các vị công tước, bá tước đang thưởng thức bữa tiệc tối rất là sang trọng trong hoàng gia Pháp. Thì chúng ta thấy là trên bàn nó có một cái biểu tượng không thể thiếu, đó là một quả dứa đang đứng yên vị. Đương nhiên dứa này là dứa còn nguyên. Tại vì sao? Tại vì nếu như mà người ta bổ quả dứa này ra để người ta ăn hoặc là người ta đãi khách thì nó mất đi cả một cái gia tài. Người ta trưng vậy cho nó sang vậy thôi. Tại vì cái giá thuê một quả dứa này rất là đắt rồi, và sau đó người ta có thể cho người khác thuê lại. Và đây là cái bức tranh như Đức nói hồi nãy, đó là vào năm 1733, cung điện Versailles của Pháp đã khu vườn ở Versailles đã trồng thành công quả dứa đầu tiên, và vua Louis XV đã giống như là vua Charles II của Anh đã cho họa sĩ hoàng gia vẽ lại cái quả dứa này, cái sự kiện này, và bức tranh này đang được treo trang trọng ở cung điện Versailles của Pháp. Và đây là hình ảnh của vị tổng thống khai quốc của Hoa Kỳ, George Washington. Thì khi ngài còn trẻ đó thì ngài có đi du lịch ở một cái hòn đảo có tên là Barbados, và năm 1751 đó, thì ngài thưởng thức rất nhiều món ăn nổi tiếng ở đây. Và trong cái nhật ký ngài ghi lại thì ngài có nói là rất nhiều các món ăn ở đây ngon và đắt đỏ, nhưng mà không có cái món ăn nào làm cho tôi hài lòng bằng những quả dứa. Điều đó nó nói lên là tầm ảnh hưởng của dứa nó đã lan tỏa từ châu Âu, nó lan tỏa ngược lại qua châu Mỹ, và đương nhiên đó là vùng Bắc Mỹ, vùng mà ảnh hưởng bởi văn hóa châu Âu, cụ thể là Anglo-Saxon đó. Và người ta nói rằng là ở thời kỳ của Washington thì giá trị của một quả dứa ở thị trường Mỹ là nó lên đến khoảng 8.000 đô la, có nghĩa là tương đương khoảng 185 triệu Việt Nam của chúng ta, Việt Nam đồng của chúng ta, đắt khủng khiếp. Còn ở Anh thì là nó khoảng 5.000 đô la, tức là khoảng 150 triệu đồng Việt Nam. Vậy thì điều đó nó nói lên là giá trị của một quả dứa vô cùng khủng khiếp đến như vậy. Chính vì thế cho nên nó tạo ra một cái phản ứng trái chiều trong giới lao động bình dân của châu Âu. Người ta không sở hữu được nó, người ta thậm chí là không nhìn thấy nó, người ta chỉ nghe đồn mà thèm thôi.
Chính vì thế cho nên là nó trở thành một biểu tượng và nó một sự người ta muốn đả phá cái lối xa hoa phù phiếm của giới quý tộc. Thì thường thường trong những bức tranh biếm họa thời kỳ của Napoleon Bonaparte ấy, thì người ta sẽ vẽ những cái quả dứa kèm trong những bức tranh này để mà gửi đến một cái thông điệp, đó là chê bai, đả kích cái lối sống xa hoa. Và đây là cái bức tranh của thời kỳ Napoleon. Đây là cái họa tiết của quả dứa để mà chê bai cái lối sống xa hoa. Và đây là cái hình minh họa Đức cố tình sưu tầm để chia sẻ với quý vị về cái kỹ thuật hothouse. Tất nhiên cái hình này thì được chụp thời hiện đại thôi, nhưng mà đây là kỹ thuật trồng dứa ở hothouse, nhà kính. Và đây là một trong những cái công trình kiến trúc còn tồn tại ở vùng Iceland thuộc Anh ngày xưa. Nó được xây dựng vào năm 1761 bởi một vị bá tước của vùng Dunmore tên là John Murray. Ngài đã cho xây dựng cái ngôi nhà này với cái cấu trúc mái vòm hình Gothic theo mô phỏng của quả dứa. Cái mái vòm này được xây bằng đá với độ cao là 14 mét. Và tại sao lại có hình dạng quả dứa? Tại vì nó thể hiện được chủ nhân của ngôi nhà này rất là giàu có, quyền uy, sang trọng. Và đồng thời công năng của nó, nếu chúng ta quan sát kỹ thì hai bên có hai cái ống đó. Hình phóng to thì nó có 4 cái ống. Ống thông hơi, đây chính là chức năng trồng dứa, là hothouse đó. Có nghĩa là ngoài chức năng công năng là nhà ở, công năng là dinh thự, thì nó còn là một hothouse. Bên trong mái vòm này người ta sẽ trồng dứa ở đây. Và đây là cái bức tranh nó mô tả cái trang đầu tiên trong cuốn sách là Từ điển Người làm vườn, được xuất bản năm 1764 của tác giả là Philip Miller, một nhà thực vật học hoàng gia Anh. Và ngài đã mô tả các hạt giống được đem đến từ vườn địa đàng. Và chúng ta tinh tế để ý thấy thì cái cảnh mà vị nữ thần mùa màng đang còn ngồi và cầm trên tay một cái giỏ trái cây, thì đương nhiên chúng ta sẽ thấy đó là có rất nhiều quả dứa bên trong này. Và đây là cuốn sách cổ nói về kỹ thuật trồng dứa bởi những ngôi nhà kính. Chúng ta thấy The Hothouse Garden, Pineapple. Và đây là cái sơ đồ nói về con đường thương mại buôn bán dứa của những người thương gia Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha vào trước thế kỷ thứ 19. Họ đã đem trực tiếp những quả dứa tươi từ châu Mỹ đem về châu Âu và phân phối ra khắp nơi trên thế giới. Họ đến Tây Phi này, đến Nam Phi này, đến châu Á, Ấn Độ, Philippines, thậm chí là quay ngược trở lại châu Mỹ, đến vùng Costa Rica hay là đến Hawaii, vân vân. Thì đây là một con đường thương mại rất là nổi tiếng bên cạnh con đường thương mại liên quan đến tiêu và ớt, sau này Đức sẽ chia sẻ với quý vị sau, và nó đem lại một giá trị lợi nhuận rất là to lớn. Chính vì tầm ảnh hưởng mạnh mẽ trong đời sống, trong chính trị, trong ngoại giao của quả dứa đối với châu Âu, văn hóa châu Âu như vậy, cho nên là vào năm 1600 thì nó đã đưa vào cái kiến trúc của nhà thờ. Và đây là cái ngôi nhà thờ đầu tiên được điêu khắc một cái biểu tượng quả dứa ở trên hai cái tháp chuông đây. Quý vị có thể thấy ngôi nhà thờ này được xây dựng vào năm 1600 bởi vị kiến trúc sư tên là Christopher Warren. Và nó mang thông điệp đó là biểu tượng cho hòa bình, thịnh vượng và lòng hiếu khách. Đây là thông điệp mà do chính vị kiến trúc sư này chia sẻ với công chúng. Tương tự như vậy thì đây là cái vùng ngôi nhà, đây một cái ngôi nhà thờ người ta gọi là ngôi nhà thờ Đức Mẹ Maria ở Mỹ. Thì đương nhiên văn hóa Mỹ ảnh hưởng bởi văn hóa Anh, văn hóa của những người Anglo-Saxon, cho nên là người ta cũng điêu khắc cái biểu tượng quả dứa này với ý nghĩa tương tự như là cái ngôi nhà thờ ở bên nước Anh. Và đây là một trong những cái thác nước nổi tiếng ở vùng Nam Carolina. Các vị du khách thường thường đến đây để mà chụp hình du lịch thì không thể bỏ qua, với thông điệp là chứa đựng sự ngọt ngào, sự hiếu khách, sự giàu có của vùng ven sông Charleston ở vùng Nam Carolina.
Và đây là hình mà Đức sưu tầm được để chia sẻ cùng với quý vị. Đây bên tay phải màn hình của quý vị đó là một cái bữa party kỷ niệm cái lễ hội thu hoạch ở vùng Georgia. Có rất nhiều các loại bánh trái được bày trên bàn tiệc này, và thậm chí có heo quay nữa, nhưng mà chúng ta để ý thấy có quả dứa còn nguyên vẹn, còn tươi, đặt ở một cái vị trí cao nhất, trang trọng, để nó thể hiện sự giàu có của chủ nhân cái bữa tiệc này. Và bên tay trái màn hình của quý vị đó là biểu tượng của quả dứa được điêu khắc ở chính giữa ngôi nhà, ở vị trí trang trọng của ngôi nhà được xây dựng ở vùng đồn điền Silly, và với ý nghĩa là chủ nhân nó rất là giàu có, sang trọng từ thế kỷ thứ 18 năm 1730 cho đến ngày hôm nay nó vẫn còn giữ nguyên vẹn. Chẳng những ảnh hưởng đến kiến trúc, đến tôn giáo, mà nó dưới thời trang nó cũng bị chi phối mạnh mẽ bởi biểu tượng của loại trái cây này. Bên trái màn hình của quý vị đó là một cái loại túi xách cầm tay của các mệnh phụ, các quý cô của toàn bộ châu Âu vào từ thế kỷ thứ 18 cho đến thế kỷ thứ 19. Loại túi này nó có tên là Reticule. Reticule là một trong những cái loại túi thơm mà nó mang biểu tượng của quả dứa, nó thể hiện cho chuẩn mực của sự giàu có, xa hoa và sang trọng khi mà người ta đeo theo cái túi này. Và bên tay phải màn hình quý vị, đây là cái bộ thời trang chuẩn của trong vòng 100 năm, từ năm 1715 cho đến năm 1815. Này là nằm trong cái bộ sưu tập của Viện Trang phục Kyoto của Nhật, người ta còn bảo lưu lại được. Tương tự như vậy thì ở London người ta cũng bảo lưu được một cái đôi hài với cái họa tiết là một cái những quả dứa, nó tượng trưng cho cái sự giàu sang vào năm 1735. Đôi hài này được thiết kế vào năm 1735. Và bên tay phải màn hình của quý vị đó là một cái bộ đầm được Bảo tàng nghệ thuật ở New York bảo lưu, được thiết kế vào năm 1773. Thì nó cũng đầy những cái họa tiết của những quả dứa này quý vị. Đây là những cái biểu tượng cho cái lối sống giàu sang. Và tóm lại thì qua một số cái minh họa dẫn chứng thì Đức có thể đúc kết và chia sẻ với quý vị một số cái ý nghĩa chủ đạo liên quan đến quả dứa. Đầu tiên đó là quả dứa là biểu tượng cho sự giàu có, sang trọng. Tại sao vậy? Tại chúng ta biết đó, như Đức nói đó, có thời điểm nếu mà quy ra tiền Việt Nam thì nó lên đến 150 triệu hay là 185 triệu mới sở hữu được một quả dứa. Chính vì thế cho nên để sở hữu được một quả dứa đó là cả một gia tài lớn. Vì thế cho nên nó tượng trưng cho sự sang trọng, cho sự giàu có và quyền lực. Ý nghĩa thứ hai là người ta nói quả dứa nó có rất nhiều cái mắt dứa, cho nên là nó có thể nhìn thấy được những cơ hội sớm và rõ hơn những người bình thường. Chính vì thế cho nên nó nắm bắt được cơ hội tốt hơn. Vì thế cho nên nó biểu tượng cho sự may mắn. Và đương nhiên rồi, như Đức nói hồi nãy, trong những cái bức tranh biếm họa thời của Napoleon đó, thì do nó tạo ra một cái dư chấn mạnh mẽ trong cái đời sống của châu Âu từ thế kỷ thứ 15, 16, 17, 18, thậm chí là 19, cho nên là nó tạo ra một cái phản ứng trái chiều trong cái giới bình dân và giới người nghèo. Người ta cũng khao khát được sở hữu nó, cũng khao khát được đem nó ra để mà khoe mẽ, hay là được đem nó ra để mà bày tỏ lòng hiếu khách cho khách của mình, nhưng mà không được. Vì thế cho nên người ta điêu khắc hình dáng của quả dứa ở ngôi nhà của họ, ở lối ra vào của họ, ở phòng khách của họ, hay ta vẽ lên khăn ăn, vẽ lên bàn ăn, vân vân, ngay vị trí nào mà khách hoặc là chủ nhân có thể thường xuyên thấy được. Thì từ đó nó trở thành biểu tượng cho sự welcome, có nghĩa là lòng hiếu khách, chào mừng. Đây là biểu tượng chủ đạo xuyên suốt từ khi thế kỷ thứ 18 cho đến nay cho toàn bộ văn hóa châu Âu luôn. Và đây là cái hình mà Đức sưu tầm được ở vùng New York, một cái họa tiết của quả dứa được trang trí ngay trước cổng lối ra vào của vùng New York này, một ngôi nhà rất là cổ ở vùng New York. Và đây nữa, đây là một cái hệ thống khách sạn rất là nổi tiếng, Maxwell Hotel.
Thì nó có rất nhiều các khách sạn lấy quả dứa để trở thành biểu tượng của họ, tại vì đã xây dựng khách sạn thì đương nhiên đó là càng có nhiều khách đến lưu trú càng tốt mà, cho nên là welcome, chào mừng, hãy đến với tôi. Thì khách sạn Maxwell là một trong khách sạn sớm và thành công trong việc sử dụng cái biểu tượng quả dứa này. Và đây là một số cái hình mà Đức sưu tầm được, những cái vị trí bấm chuông, lối ra vào, cửa phòng khách vân vân, hay là bảng hiệu ngôi nhà, số nhà vân vân, người ta đều để cái biểu tượng quả dứa với ý nghĩa là welcome, chào mừng, hiếu khách. Và đây là cảnh tay vợt Roger Federer đang thi đấu trên mặt sân cỏ của giải Grand Slam Wimbledon. Đức xin nhắc lại, đây là cái giải lâu đời nhất, danh giá nhất và được khai sinh và bảo trợ bởi Hoàng gia Anh. Và chúng ta thấy đây là cảnh mà Roger Federer nhận cúp vô địch. Thì cái dấu mà Đức đánh dấu ở đây đó là biểu tượng của quả dứa. Nó trở thành biểu tượng cho Hoàng gia Anh luôn. Nó biểu tượng cho sự giàu sang, quý phái và đẳng cấp. Cuối cùng thì xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian để chú ý lắng nghe cái buổi chia sẻ của Đức. Hy vọng những thông tin vừa rồi như là một sự chia sẻ niềm đam mê tìm tòi kiến thức, và đặc biệt là chia sẻ đối với anh chị em hướng dẫn, khi mà chúng ta có được những thông tin này để chúng ta chia sẻ với quý du khách trong những cái tour có liên quan đến những họa tiết này, trong các công trình kiến trúc hoặc là những cái vùng miền mà có trồng các loại trái cây này. Vâng, xin cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo. Chúc quý vị mạnh khỏe.